diễn xuất chuyên nghiệp của Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo trong Tiêu Dao, một phù thủy mặt trẻ con va chạm với một yêu vương trông có vẻ suy sụp. Bộ phim thần tiên anh hùng này chắc chắn sẽ thành công. Đàm Tùng Vận và Hầu Minh Hạo đã phá vỡ khuôn mẫu tiên hiệp trong Tiểu Dao, một cô gái ngọt ngào trở thành một người phụ nữ quyến rũ hai mặt, trong khi một vị vua quỷ tóc bạc lại hiện thân cho một vẻ đẹp tan vỡ. Kịch bản gốc và diễn xuất tương phản tạo nên một sự kết hợp ngọt ngào nhưng cũng đầy bạo lực. Bữa tiệc thị giác với sắc hồng và xám này đang định hình lại kỳ vọng của khán giả về phim tiên hiệp. Khi người tình Đàm Tùng Vận gặp gỡ ma vương tóc bạc Hầu Minh Hạo, những khuôn mẫu của phim cổ tích đã hoàn toàn thay đổi. Những hình ảnh mới nhất từ Tiêu Dao cho thấy sự tương phản rõ rệt giữa cô gái năng động trong bộ váy hồng và vị ma vương nghiêm nghị trong bộ áo choàng xám, gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi trên mạng chỉ dựa trên hiệu ứng hình ảnh. Thế hệ khán giả này từ lâu đã chán ngấy những khuôn mẫu cổ tích cũ kỹ, và Tiêu Dao đang làm mới trí tưởng tượng của chúng ta về phim cổ tích với cốt truyện độc đáo và diễn xuất tương phản. Thử thách cô gái hai mặt của Đàm Tùng Vận, sự chuyển mình trong diễn xuất từ cô gái ngọt ngào thành nàng công chúa lạnh lùng. Đàm Tùng Vận ra mắt cách đây 17 năm đã dũng cảm thử thách bản thân với nhiệm vụ khó khăn là đảm nhiệm hai vai diễn trong lần đầu tiên dấn thân vào thể loại tiên hiệp. Nhân vật Tiểu Dao của cô là một cô nàng chuyên gây rối kinh điển. Chiếc váy lụa hồng kết hợp cùng đôi hoa tai tua rua hoa toát lên vẻ nữ tính ngọt ngào của cô. Tuy nhiên, khi xem kỹ hơn, đôi mắt mở to và cái miệng hơi nhếch lên của cô lại toát lên vẻ hoạt dã độc đáo. Việc sử dụng khuôn mặt trẻ thơ để khắc họa tinh thần nổi loạn khiến cô càng trở nên đáng nhớ hơn so với những nữ chính tiên hiệp điển hình. Điều đáng ngạc nhiên hơn nữa là hình ảnh công chúa Ninh An vẫn là gương mặt của Đàm Tùng Vận, nhưng trong bộ váy xám đơn giản, đôi mắt rũ xuống và đường viền môi mím chặt đã toát lên cảm giác vận mệnh trải dài cả thế kỷ. Từ Viên Cẩm Hà trong Dưới Quyền Lực đến Ninh Mông trong Xin Gọi Tôi Là Đạo Diễn, Đàm Tùng Vận đã sử dụng hai phong cách diễn xuất riêng biệt, chứng tỏ mình không chỉ là một nữ hoàng phim truyền hình, mà còn là một diễn viên điêu luyện có khả năng đảm nhận những vai diễn phức tạp. Lịch sử thăng cấp ma vương của Hầu Minh Hạo, dấu ấn ma tóc bạc đã tạo nên trần nhà bị phá vỡ như thế nào. Nhân vật Hồng Diệp của Hầu Minh Hạo được coi là đỉnh cao của nam chính trong các phim viễn tưởng tiên hiệp gần đây. Mái tóc bạch kim, áo choàng đen và họa tiết ma quỷ vàng óng của anh gợi lên vẻ uy nghiêm của ma vương, trong khi gấu áo rách dưới gợi lên sự mong manh của một thế kỷ bị giam cầm. Phẩm chất đẹp đẽ, mạnh mẽ và bi thảm này được khuếch đại trong các video tái hiện của Bilibili, đặc biệt là bóng đổ của hàng mi khi anh cúi xuống và vẻ tự giễu tinh tế ở khóe miệng nhanh chóng dẫn đến hashtag Ma Vương Chiến Thương vượt quá 100 triệu lượt xem. So với vai thiên yêu trong Bảo Vệ Trái Tim, chiều sâu cảm xúc của Hồng Diệp phong phú hơn nhiều. Từ sự dè dặt và xa cách ban đầu khi gặp Tiêu Dao, đến sự oán giận và bất lực khi bị ép buộc phải đi cùng nàng, cho đến sự đấu tranh và kiềm chế khi tình cảm nảy nở. Những biểu cảm tinh tế của Hầu Minh Hạo đã hoàn thiện mạch truyện của nhân vật. Khi dáng vẻ khom lưng, khinh khỉnh của anh ta kết hợp với ánh mắt dò hỏi của Đàm Tùng Vận, khán giả đã có thể hình dung ra cốt truyện ngọt ngào và ngược đãi dài 100.000 chữ, nói lời bất đông. Hành động chính trực, tính thẩm mỹ của màu xám tương phản ngọt ngào, cách các nhân vật tương phản khơi dậy phản ứng hóa học CP. Việc chọn diễn viên cho vai Tiêu Dao quả là một bước đột phá. Nhân vật ngọt ngào, sống động của Đàm Tùng Vận tương phản với tính cách lạnh lùng, run rẩy của Hầu Minh Hạo, tạo nên một sự đối lập tự nhiên. Ngôn ngữ hình ảnh này hoàn toàn phù hợp với bối cảnh cảm xúc của Mặt Trời Ấm Áp Làm Tan Băng. Ảnh kính chính thức của hai diễn viên cho thấy sự giao thoa giữa màu hồng và xám, phản ánh hoàn hảo sự tương phản giữa Tiêu Dao, mặt trời nhỏ trên trái đất, và Hồng Diệp, băng vĩnh cửu. Điều đáng chú ý hơn nữa là sự căng thẳng kịch tính được tạo ra bởi cốt truyện. Một kẻ gây rối vô tình đánh thức ma vương, và một ma vương chán ghét thế gian, căm ghét loài người nhưng lại bị buộc phải hộ tống họ. Mối quan hệ yêu ghét giữa họ đã khiến CP Tiểu Yêu Hồng Yêu trở thành một hiện tượng lan truyền ngay cả trước khi phim ra mắt. Fanfic đã vượt qua 10.000 bài đăng về chủ đề siêu hot này, với một cư dân mạng đã tóm tắt một cách khéo léo, giống như đổ mật ong vào cà phê đen, càng khuấy càng nghiện, một bước đột phá trong thể loại tiên hiệp. Tại sao Tiêu Dao có thể làm mới kỳ vọng của khán giả? Trong một thế giới tràn ngập phim chuyển thể IP, kịch bản gốc của Tiêu Dao thực sự là một canh bạc. Đàm Tùng Vận, trong lần đầu tiên dấn thân vào thể loại tiên hiệp, đã đảm nhận hai vai diễn, chứng minh bằng diễn xuất của mình rằng ngay cả một khuôn mặt trẻ thơ cũng có thể mang trong mình một định mệnh sâu sắc. Hầu Minh Hạo hoàn toàn rũ bỏ cái mác phim thanh xuân, hóa thân thành một yêu vương phức tạp. Khi tin tức về vai khách mời bất ngờ của Triệu Lệ Dĩnh trong vai phản diện được lan truyền, nhiều khán giả nhận ra đây có thể là một thể loại phim tiên hiệp mới mẻ, phá vỡ mọi khuôn mẫu thông thường. Cư dân mạng luôn khen ngợi những nữ diễn viên vừa xinh đẹp vừa diễn xuất giỏi,
và lần này Đàm Tùng Vận lại một lần nữa nhận được lời khen ngợi cho diện mạo cổ trang trong Tiêu Dao. Nhân tiện, ở tuổi 35, bạn thấy bao nhiêu người vẫn có thể dễ dàng giữ được vẻ trẻ trung. Đàm Tùng Vận là một trong số đó, hình ảnh của cô trên màn ảnh đã nhiều lần chứng minh rằng tuổi tác không phải là vấn đề là tài năng và sự chăm chỉ có cân bằng được hay không. Cô đã thay đổi 3 diện mạo liên tiếp khiến người xem có cảm giác như đang xem một bộ phim bí ẩn, tự hỏi Đàm Tùng Vận sẽ mang đến cho khán giả phong cách thẩm mỹ nào tiếp theo. Trước tiên, hãy nói về ngoại hình của cô, trong chiếc váy hồng thêu hoa kết hợp với mũ miệng tinh tế và lối trang điểm nhẹ nhàng. Cô chính là hình ảnh tiểu thư quý tộc mà các học giả thời xưa hằng mơ ước. Vẻ dịu dàng, sống động này không phải diễn viên nào cũng có thể làm chủ được, và nếu không cẩn thận, nó có thể dẫn đến hiệu ứng ngược lại là cố tỏ ra trẻ trung nhưng cuối cùng lại già nua. Nhưng Đàm Tùng Vận thì khác, cô ấy đã khéo léo thể hiện trọn vẹn nét trẻ trung mà không hề mất đi khí chất trưởng thành. Cứ như thể chỉ cần nhìn thấy cô ấy thôi cũng đã thấy hương xuân thoang thoảng trong không khí. Nếu sắc hồng tượng trưng cho giấc mơ của một cô gái thì chiếc váy cưới đỏ rực rỡ lại là một màn phô diễn lộng lẫy, xa hoa. Với vương miện phượng hoàng vàng và tua rua rủ xuống, chiếc váy vừa trang nghiêm vừa lộng lẫy ngay lập tức biến cô từ một tiểu thư dịu dàng thành một người chủ gia đình chính thức, thể hiện trọn vẹn phong thái trang trọng và uy quyền của nhân vật. Ngay cả trong bối cảnh hoành tráng và xa hoa như vậy, đường nét khuôn mặt và lời thoại của cô vẫn làm chủ cả bộ phim, khiến khán giả háo hức được đến dự đám cưới của cô và thưởng thức những món ngon. Ngay cả ngoài đời, bộ trang phục này trông như thể có thể giúp cô giành giải nhất trong một cuộc thi chụp ảnh cưới, khi cô ấy mặc một bộ trang phục cổ điển màu vàng nhạt có họa tiết được tạo kiểu với bím tóc và túi đeo vai màu nâu, và đứng trước một biển cỏ hồng. Bầu không khí ngay lập tức chuyển sang bối cảnh sôi động của một bộ phim thần tượng dành cho thanh thiếu niên. Bản thân diện mạo này đòi hỏi một trình độ nghệ thuật nhất định, đòi hỏi sự nhanh nhẹn tự nhiên và cảm giác chân thực trong khi vẫn giữ được sự sống động và tràn đầy năng lượng. Nụ cười của Đàm Tùng Vận ngay lập tức quyến rũ, làm sáng bừng màn hình ngay cả khi màn hình không hiển thị. Bộ trang phục màu vàng nhạt này gợi nhớ đến những khoảnh khắc hài hước trong phim, tỏa sáng qua ánh sáng lãng mạn của biển cỏ, thấm đẫm màn ảnh một cảm giác nữ tính. Ở tuổi 35, cô vẫn có thể khắc họa một nhân vật với sự tự nhiên tinh tế như vậy, một câu trả lời vang dội cho những người nghi ngờ tuổi tác hoặc hình ảnh của cô bằng diễn xuất. Tuy phim cổ trang có rất nhiều nữ diễn viên xinh đẹp, nhưng những người đẹp mà không quá hào nhoáng, ngọt ngào mà không quá phô trương lại rất hiếm. Một số người cho rằng tạo hình càng phức tạp và cầu kỳ thì càng tốt. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận đã phá vỡ quan niệm này bằng cách tiếp cận đơn giản và năng động, chứng minh rằng tạo hình nhân vật không phải là sự phức tạp thái quá mà là làm nổi bật bản chất cốt lõi của nhân vật. Từng bông hoa thêu trên trang phục, từng tua rua trên phụ kiện tóc cuối cùng đều phục vụ cho nhân vật, và Đàm Tùng Vận đã thể hiện hoàn hảo nguyên tắc này, thổi hồn vào nhân vật qua phong thái và diễn xuất của mình. Bộ phim và những bộ trang phục này thực sự đã khơi dậy những cuộc thảo luận sâu sắc hơn về diễn viên và quá trình sản xuất tác phẩm của họ. Chúng ta thường thấy các diễn viên nỗ lực cho những tác phẩm quy mô lớn và những cảnh quay xa hoa, nhưng dù bối cảnh sân khấu có đẹp đến đâu, nếu bản thân diễn viên không thể hòa nhập, khán giả sẽ không bao giờ bị cuốn hút. Ngược lại, Đàm Tùng Vận, dù là người nhanh nhẹn bẩm sinh hay trang nghiêm, lộng lẫy, luôn dùng sức sống của mình để làm chủ vai diễn, lay động trái tim khán giả bằng diễn xuất tinh tế và chính xác. Cô không chạy theo người khác để thu hút lượt xem, cũng không dựa vào hàng ngàn thông cáo báo chí, diễn xuất bùng nổ để chinh phục người hâm mộ. Thay vào đó, cô dùng diễn xuất của mình để đưa khán giả đắm chìm vào bộ phim. Với một diễn viên như cô ấy, 3 ngoại hình khác biệt và khả năng nắm bắt hoàn hảo điểm mạnh của từng nhân vật, người ta không khỏi tự hỏi tại sao diễn xuất của Đàm Tùng Vận lại đa dạng đến vậy. Và khi nào chúng ta mới học được cách giống như cô ấy trong cuộc sống, tự tin và tỉnh táo lựa chọn vẻ ngoài và thái độ phù hợp với mình. Từ Hoa Du Ký đến Lăng Lam Truyền Kỳ, thể loại phim truyền hình kỳ ảo đang cần làn gió mới. Tiêu Dao tái định hình thể loại tình cảm nhân ma bằng diễn xuất tương phản, nâng tầm màn kịch bằng mỹ học thị giác và đáp ứng khát khao đổi mới của khán giả bằng cốt truyện độc đáo. Khi sự nhanh nhẹn của Đàm Tùng Vận va chạm với diễn xuất rời rạc của Hầu Minh Hạo, chúng ta có thể đang chứng kiến sự ra đời của một bom tấn tiếp theo.